So, welcome to this week's live webinar, Gym Street live webinar for our Vietnamese community. Chào mừng các bạn đến với cái buổi live ngày hôm nay cho Gym Street ở cộng đồng người Việt Nam. So I'm especially excited about this one today because it's our first official live webinar to kick it off with our newly growing Vietnamese community. So great to have you all here. Ok, và tôi đang cảm thấy rất hứng thú bởi vì đây là cái buổi đầu tiên nhé mà chúng ta bắt đầu phát triển cái cộng đồng ở phía Việt Nam. So we like to kick off our presentation with this slogan right here, which says the easiest way to experience finance. And by the end of this presentation, you're going to understand what it is that we mean by that. Ok, thì để mà bắt đầu cái bài thuyết trình hôm nay thì mình muốn giới thiệu các bạn, muốn cho các bạn cái slogan đầu tiên là đó là cái câu như này: cách dễ dàng nhất để trải nghiệm tài chính. Và đến cuối của cái buổi thuyết trình hôm nay thì các bạn sẽ hiểu là nó có nghĩa là gì. So our project, it goes by the name of Gym Street, and we call ourselves the first financial district in the Metaverse. That's what we are about to establish here. Ok, và cái dự án này á, gọi là cái dự án Gym Street này á, thì chúng tôi gọi bản thân chúng tôi chính là cái dự án phố tài chính đầu tiên trên Metaverse. So since what we are building here is a metaverse, of course, it brings up the question, what the metaverse actually is, and is there more to it, or is it just a hype? Ok, và bởi vì chúng tôi đang xây dựng cái Metaverse này thì câu hỏi đầu tiên mà nhảy ra trong đầu các bạn có lẽ là cái Metaverse là cái gì? Nó có phải chỉ là một cái điều, cái xu hướng ngắn hạn, một cái sự cường điệu hay không? So if we were to boil it down into one or two sentences, you could say that the metaverse will combine the best, of the real world and combine all the industries in the virtual world. Thì sau là để mà có thể tóm tắt tất cả mọi thứ về Metaverse trong một trong hai câu thì có thể nói như sau, là Metaverse là một cái vũ trụ và sao nó kết hợp toàn bộ mọi thứ trong thế giới thật của chúng ta, và hay là hợp nhất tất cả các ngành công nghiệp trong thế giới ảo. Tất cả những chúng ta biết trong thế giới ngoài đời hiện giờ thì có thể là xuất hiện trong cả thế giới ảo đó và có thể là kết hợp với nhau luôn. Right? And when we say combine all industries, you can see them down here. So we have the gaming industry, which is huge, right? Then there's what's this? Gaming, shopping, we have education, entertainment, and of course, finance. And that's particularly the niche that we are going to fill here with Gym Street. Ok, và để có thể nói rõ rõ một xíu như sau: kết hợp tất cả các ngành công nghiệp trong thế giới ảo tức là sao? Thì các bạn có thể nhìn thấy đây nè, đó là kết hợp chẳng hạn như ngành game chẳng hạn là một trong những thứ là cực kỳ phổ biến, cực kỳ nổi tiếng liên quan đến Metaverse này. Còn kết hợp cả việc mua sắm, kinh doanh, giáo dục, giải trí, và cuối cùng chính là cái thứ quan trọng nhất chính là tài chính, là cái mà Chip Street đang hướng tới đó. Now, since we say that the metaverse is here to combine all these industries in the virtual world, let's have a look at the actual numbers of VR users worldwide and the future projections. Tại sao mà mình nói là cái Metaverse dùng để kết hợp tất cả mọi thứ trong thế giới ảo á, thì chúng ta hãy nhìn vào cái con số của người dùng ở sau đây, con số người dùng Metaverse nhé, và hãy nhìn vào xu hướng tương lai của nó. So these are the worldwide VR users, and as you can see, we are more or less doubling the number. So the number of people entering virtual reality is doubling each year. So this is an exponential growth curve that we can see here. Như các bạn có thể thấy đây sau này, đây là cái sự tăng gấp đôi nhé của cái lượng người dùng Metaverse trên toàn thế giới. Bạn có thể thấy là trong hàng năm á, từng năm một thì nó bắt đầu nó tăng gần như gấp đôi. Có thể thấy là một cái sự phát triển gọi là có một cái sức phát triển cực kỳ là khủng khiếp. And if you may think that this looks funny, like people wearing VR glasses and who's going to do this, I just want you to think back to the time when Apple first introduced their iPhone to the public markets. Nếu mà các bạn sau này cảm thấy rất là nhìn nó hơi hài hước cái việc là người ta mang cái kính thế giới ảo như này, kính VR đó, kính thực tế ảo á, thì các bạn cũng hỏi trong đầu là giờ ai mà mang mấy kính này, thì chúng ta hãy thử nhìn lại về quá khứ một xíu khi mà hãng Apple nó giới thiệu cái sản phẩm của nó ra công chúng. So back then, Apple was actually being laughed at. Their competitors said like,
who would need a phone that doesn't even have buttons? Ok, như các bạn có thể thấy gì nào, hồi xưa á, thì ai cũng cười hết, đối thủ cười, người dùng cười, một số người cười, họ bảo là trời, ai mà cần một cái thiết bị mà không có những cái nút. And nowadays, almost every single person on this planet owns a smartphone and uses it every day. Còn bây giờ thì sao nào, ai cũng có một cái như vậy và sử dụng nó trong cuộc sống hàng ngày. In fact, many of you are probably right now accessing this webinar via your smartphone, some of you even while you're driving. Ok, và sự thật là gì nào, một số trong số các bạn chắc là đang tham gia webinar này trên một cái thiết bị như vậy, và cũng như là một số người dùng nó trong lúc mà đang lái xe. Right? So something that looked weird at first now became completely normal. Everyone is using it, and we expect the same to happen regarding virtual reality. Và đó là điều đúng nào, thì sao nào, hồi xưa thì có thể thấy nó kỳ đó, nhưng mà bây giờ thì ai cũng sử dụng nó như vậy, và chúng ta có thể kỳ vọng một cái điều tương tự liên quan đến thực tế ảo. The only question that you may ask yourself today is, do you want to wait until everyone is using these, or do you want to be among the first to ride the trend at its very beginning? Thì câu hỏi ngày hôm nay là gì nào, bạn muốn chờ, hay là bạn muốn là cái người đầu tiên để mà bước lên cái con tàu hướng tới tương lai như thế này, mà trở thành là một trong những người đầu tiên. Now, huge investment banks, for example, such as Morgan Stanley, project a $1 trillion market growth potential for the metaverse. Nếu mà chúng ta thử lấy cái ví dụ như là của Morgan Stanley thì chẳng hạn, là một cái ngân hàng đầu tư, thì có thể là họ nói sao, họ nói đây này, bạn có thể thấy đây là sao nào, họ dự đoán rằng đây là một thị trường khổng lồ lên tới là 8.000 tỷ đô. And I invite you to go check this out for yourself after this webinar. You know, check out with Google and research metaverse growth potential, and you will see many articles coming up with similar numbers such as Morgan Stanley. Và tôi cũng mời bạn, đó là sau cái buổi webinar hôm nay thì các bạn thử kiểm tra thử xem. Các bạn lên Google, các bạn thử tìm kiếm thử về Metaverse xem, các bạn có thể thấy là gì nào, rất nhiều bài báo sẽ nói, một báo cho các bạn biết về một con số tương tự như vậy. Another famous example, of course, is Facebook. Every one of you knows it, of course, who have even changed their company name to Meta and who are investing 10, what's this, billion dollars of their company capital into the development of their metaverse. Một cái ví dụ nổi bật nhất là các bạn có thể biết rồi, đó là Facebook, thì họ đã đổi tên hoàn toàn sang là Meta, và đang đầu tư là 10 tỷ đô vào cái việc phát triển cái vũ trụ ảo này. Now, in this particular case, by changing their company name, Facebook is not, that doesn't want to be left behind. Instead, they want to be the trend setter in this case, who are going to take social media into the virtual world. Thì cái trường hợp này á, cái trường hợp Facebook đổi tên thành Metaverse á, đơn giản bởi vì là họ không muốn là cái người đi đằng sau, họ muốn là một cái người là đặt ra cái xu hướng, là họ muốn biến cái mạng xã hội á, đưa mạng xã hội vào trong vũ trụ ảo. But this is not, by far not, the only example. Và đây không phải là một cái ví dụ duy nhất đâu. As we can see here on this chart, all the big players, they're all already in riding the metaverse trend, somehow being involved here. Như tôi đã nói đó, không phải là Facebook là cái trường hợp duy nhất đâu, thì bạn có thể nhìn vô cái bảng này, các bạn thấy là sao nào, những cái tay chơi lớn nhất hiện tại đang ở trong Metaverse rồi, và họ là những người mà muốn tham gia vào cái trend này càng sớm càng tốt, xu hướng nha. So we are still at the very beginning, but I think this chart clearly shows that even the big players know, that it's a good idea to get in early so they will not be left behind. Thì chúng ta thật ra đang ở giai đoạn ban đầu thôi, nhưng mà cái bảng này có thể chỉ cho các bạn thấy một điều rất rõ ràng là những tay chơi lớn thì họ đã biết cái điều này từ sớm rồi, và cái việc tham gia Metaverse là một ý tưởng rất là hay đối với họ, nên họ muốn là tham gia càng sớm càng tốt. And now, this is one of the most important slides of today's presentation. Đây chính là một trong những cái slide quan trọng nhất của buổi ngày hôm nay.
So we title it Metaverse Land because virtual land in the virtual world, in the metaverse, is your way to gain access and participate in the potential. Và tôi tóm tắt lại cái tên của cái slide này đơn giản là trong chữ đó là đất trong Metaverse. Nó là cái gì thì cái đất trong Metaverse này là một trong những cái cách mà các bạn có thể tham gia vào cái trend này, tham gia vào xu thế này. So the virtual land is the very foundation where every metaverse is built upon. Thì cái đất trong vũ trụ ảo này chính là một trong những cái nền tảng cơ bản nhất mà tất cả mọi cái vũ trụ ảo đều xây dựng trên nó. So just like in the real world, right? You need land if you want to build a business or the house that you live in, everything is built upon land and it's working the same way in the virtual world. Thì cũng y chang như trong thế giới thật thôi, thì bạn sẽ cần đất cho tất cả mọi thứ, cho công việc kinh doanh của bạn, cho việc xây nhà nhá. Tất cả mọi thứ đều xây dựng dựa trên đất. And just like in the real world, virtual land is also limited. And as demand grows, it also means, of course, that the value of virtual land has to grow as well. Thì cũng giống như trong thế giới thật thôi, thì bởi vì là cái bất động sản nó sẽ có giới hạn, bởi vậy nên là sau giá của bất động sản càng tăng thì giá trị nó sẽ tăng thôi, cũng y chang như vậy trong vũ trụ ảo. Now here we can see just a few examples how people are making use of their virtual land in various metaverses already today. Đây là những cái ví dụ mà bạn có thể thấy là người ta đang dùng Metaverse, đất trong Metaverse như thế nào. Hiện họ đang dùng luôn á. Right? Some are using it to run a casino. Fashion labels are using the metaverse to present their latest collections, or famous musician Snoop Dogg is even giving concerts in the metaverse. Ở những ví dụ này nè, bạn thấy nè, một số người thì sử dụng nó như là những cái sòng bạc phi tập trung, có người thì dùng nó để trình diễn những cái dòng thời trang của họ, ví dụ như Philip Ly đây nè. Cũng có ví dụ đó là những nhạc sĩ như là Snoop Dogg thì cũng đang tổ chức các cái buổi hòa nhạc của mình trên Sandbox. And also the largest or the world's largest cryptocurrency exchange, Binance, has bought large chunks of virtual lands in one of the most popular metaverses currently out there, the Sandbox. Và thậm chí là một trong những cái tiền kỹ thuật số mà lớn nhất hiện nay đó chính là Binance thì cũng đã mua cho mình rất là nhiều đất trong vũ trụ ảo nổi tiếng nhất, một trong những vũ trụ ảo nổi tiếng nhất hiện nay chính là Sandbox. And if we look at the price development of virtual land, we can see that over the past 5 years, we have come from the hundreds and went into the millions. Các bạn có thể thấy sao nào, nếu mà nhìn vào cái giá thì bạn thấy là trong cái thời gian 5 năm vừa qua thôi, nó đã tăng từ sao nào cái giá trị chỉ từ là $100 lên đến tận là hàng triệu đô. Now, just to reassure you, this doesn't mean, of course, that you have to come up with $4 million to get one piece of virtual land in any metaverse. Nhưng cái để đảm bảo cho các bạn một điều là không nhất thiết phải là lên đến tận 4 triệu thì các bạn mới có thể mua được một cái mẫu đất trong vũ trụ ảo đâu nha. However, to show you that we're not just making this up, here we also put together a few examples, of articles that show you that such $1 million deals have been made where people, paid such amounts to acquire virtual land in virtual worlds. Và tất cả những thứ này không phải là tự nhiên tụi mình bịa ra cho các bạn thấy đâu, mà các bạn thông qua những cái bài báo đây có thể thấy rất là rõ ràng, đó là có những cái người sẵn sàng bỏ ra hàng triệu đô để mà có thể mua đất trong vũ trụ ảo. And once more, I invite you to seek proof for yourself after this webinar. Go and do your own research, go to Google and research articles like $1 million deals in the metaverse to find out and verify this for yourself. Và một lần nữa sau là mình cũng muốn mời các bạn là sau cái buổi seminar này, các bạn thử tự tìm hiểu, tìm tòi trên mạng và xem trên Google và xem đọc các bài báo để mà tự xác định cho chính bản thân mình. Now, while we put this headline here, if people are crazy, to pay millions for virtual lands, while it raises awareness, I would actually rephrase it and start by acknowledging the fact that this is happening. Và như các bạn có thể thấy cái tiêu đề đây này, những người bỏ ra hàng triệu đô mua đất ảo liệu có mất chế hay không á, thì
Thôi để mình nói lại một cái để mình có thể dùng một cách khác để nói, đó là đây thực ra chính là sự thật luôn á. Đó là sao nào? Có những người bỏ ra hàng triệu đô để mua đất ảo. And then go on by asking ourselves the question, well, why would they actually do it? What's their goal? Và chúng ta sẽ tiếp tục tiếp tục để và tự hỏi bản thân mình xem đó là tại sao họ làm như vậy và cái mục đích của họ là gì. And you can be certain that whoever pays millions of dollars to acquire virtual land and a virtual world, they're not just doing this for fun. They are following a clear goal, or they are doing this with a clear goal in mind because they probably already know the growth potential that lies ahead of us here. Mình có thể chắc chắn vào một điều là gì nào? Những cái người mà bỏ ra hàng triệu đô để mua đất trong vũ trụ ảo thì không phải là để cho vui đâu. Họ đang theo một cái xu hướng, họ đang có một cái mục tiêu rất là rõ ràng trong đầu mình, và họ rõ ràng là họ biết là cái xu hướng này sẽ đi tới đâu rồi. And now let's dive into an example how we will be utilizing the metaverse not only for our community but also for our business partners. Và bây giờ chúng ta sẽ nhảy vào sâu vào trong những cái ví dụ của cái cách là sử dụng cái metaverse như thế nào cho cái công việc là kinh doanh cũng như là cho cộng đồng. So right here, that's a screenshot of one of our business partners, Alpaca Finance, which is a DeFi protocol. That's a decentralized finance protocol. Hãy đi vào đây, chúng ta nhìn đây nè, cái chụp màn hình này chính là của cái đối tác kinh doanh của chúng tôi đó, của Alpaca Finance, một trong những cái nền tảng tài chính phi tập trung lớn nhất hiện giờ. And decentralized finance is a super exciting topic where you can, deposit crypto in these DeFi protocols to earn quite interesting interest rates, on your crypto deposits. Ok, và cái cái Alpaca Finance này thì là một cái thứ rất là thú vị, đó là cái cách đó là sao bạn có thể là đặt cọc tiền của mình bỏ vào trong những cái giao thức DeFi, giao thức phi tập trung để có thể hưởng được cái lợi nhuận. And there may be some among you here right now attending this webinar who know how to connect your crypto wallet to a DeFi protocol to make your deposit in order to earn these interest rates. Và chắc là hẳn là một số trong số các bạn đang dự buổi webinar này cũng biết làm cách nào để có thể kết nối cái ví của mình với lại những giao thức phi tập trung đó để có thể nhận được cái khoản lợi tức đó. However, the vast majority doesn't even know that DeFi exists. And even if they did, if they came to this website, they would just give up, frustrated because it's very complicated for someone who is starting from the beginning here. Nhưng mà vấn đề là đa phần các bạn sẽ không biết, là thậm chí là nếu mà có biết cái tài chính phi tập trung có tồn tại đi chăng nữa thì các bạn có lẽ sẽ cảm thấy rất là phức tạp, rất là mệt mỏi khi mà tham gia buổi webinar hôm nay và thấy mọi thứ nó quá phức tạp để mà có thể bắt đầu. So we have awesome products like this, but they just aren't accessible, to the to the broader audience because it's just too complicated to access. Có lẽ là như các bạn có thấy đây nè, chúng tôi có hay là trên vũ trụ ảo cũng như là các cái đồng tiền ảo thì có rất nhiều sản phẩm, nhưng mà nó không tiếp cận được tới nhiều người, đơn giản là bởi vì là nó hơi phức tạp. And now let's have a look what Alpaca Finance, the DeFi protocol, is going to look like in the metaverse. Vậy chúng ta hãy nhìn vào cái Alpaca Finance, chúng ta coi cái giao thức phi tập trung nó trông như thế nào trong metaverse. Now, on this slide, on the next slide that we're going to see, I want you to imagine as if you were able to dive into this website to see it from the inside. Cái website tiếp theo, cái slide tiếp theo thì tôi muốn các bạn hãy thử tưởng tượng xem mình sẽ làm như thế nào khi mình nói là các bạn hãy thử đó là nhảy vào trong một cái website. So in the metaverse, thanks to VR technology, you will be able to access websites such as Alpaca Finance's
DeFi protocol in a way as if you were going to your local bank office. Trong Metaverse á, với cái sự giúp đỡ của cái kính thực tế ảo á, thì các bạn có sự tiếp cận tới cái trang website của Alpaca, giống như là khi bạn đang đi vô một ngân hàng bình thường ở ngoài đời thật vậy. So you come here in the virtual world, you walk into Alpaca Finance's office, and you can actually walk up to their service desk. There's someone whom you can ask questions, how to get started. They're there to help you, to explain to you how it's working. And now it suddenly becomes a lot easier and accessible even for the broader audience. Từ đó thì các bạn có thể làm những việc sau. Các bạn có thể đơn giản là các bạn bước tới cái văn phòng thôi, các bạn bước tới cái chỗ cái bàn dịch vụ, các bạn hỏi một cái người đang ở ngay tại cái bàn dịch vụ đó, họ sẽ giải thích cho bạn là tại sao là như vậy, họ sẽ giúp cho bạn giải thích những câu hỏi của bạn, và cái việc này giúp cho cái việc đó là tiếp cận tới Metaverse và tiếp cận tới các cái giao thức cũng như là các cái tất cả mọi câu hỏi của bạn nó trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. And now remember what we started out with. Does it start to make sense what we mean when we say the easiest way to experience finance? Và bây giờ á, tại đây thì các bạn có thể thấy là các bạn có hiểu được cái điều mà chúng tôi hồi nãy có nói ban đầu á, là trải nghiệm tài chính dễ dàng là như thế nào. Now with this virtual reality experience, we can now, first of all, offer our business partners a way to deliver a whole new customer experience. Với cái thực tế ảo này á, và với những kinh nghiệm những trải nghiệm các bạn có với cái thực tế ảo này, thì đây là một cái cơ hội rất là rõ ràng để chúng ta có thể là cung cấp cho những cái đối tác kinh doanh của chúng ta một cái cách khác để mà cho những cái khách hàng của họ trải nghiệm về tài chính. And at the same time, we make their products that seemed too difficult, to access, easily accessible for our community. Và cùng lúc đó thì chúng tôi sẽ làm, cũng chính nhờ cách này mà những cái sản phẩm rất là khó tiếp cận của những cái đối tác này trở nên tiếp cận dễ dàng hơn rất là nhiều đối với phần đông công chúng. Right? So right here we have a quick recording. This is one of our Metaverse experts. His name is Nicky, and we can see right here on the screen next to him what he is seeing inside his VR glasses. Và đây là một cái tool nhé, cái video các bạn xem cái chuyên gia của chúng tôi, tên là Nicky, đang trải nghiệm những gì thông qua cái kính thực tế ảo, trải nghiệm thực sự trong Metaverse. But first, you will see a street view scene of the outside of the Gym Street Metaverse, and then we'll jump into the Alpaca Finance building that we've just seen on the previous slide. Đầu tiên là các bạn thấy đây chính là cái hình ảnh ở trên cái phố của Gym Street trong vũ trụ ảo nha, và sẽ theo dõi cái cách mà cái anh chàng này anh ta bước vào trong cái tòa nhà của Alpaca Finance của cái hồi nãy mình coi trong cái slide trước á. So you even have the background noise that comes with it. All right. So now that you've seen this, I'd like to ask you the question, where would you prefer to be convinced if you were interested in decentralized finance? Bây giờ sau nào thì các bạn có thể thấy rồi đó. Rồi bây giờ mình muốn hỏi các bạn là các bạn muốn để bản thân mình bị thuyết phục ở chỗ nào nếu mà các bạn hứng thú với cái tài chính tập trung. Again, imagine you're completely new, you may have heard about DeFi, but you don't know how to get started. Một lần nữa sau nào, đó là sau nào các bạn hoàn toàn mới nhé. Các bạn biết về tài chính tập trung nhưng mà bạn hoàn toàn mới, không biết gì nhiều về nó cả. Vậy bạn không biết là bắt đầu từ đâu cả. Would you rather come here to the website where you're completely alone, there are no clear instructions and no one to help you? Các bạn sẽ có lẽ sẽ tới một website mà nó không có những cái hướng dẫn rõ ràng, không ai có thể giúp bạn. Or would you choose the alternative to dive into the metaverse
which feels like going to your local bank office. There's people around you, employees whom you can ask and who are there to help you. Hay là bạn thích một cái giải pháp khác, đó là bạn bước vào trong cái Metaverse và bạn như là bạn đang đi vào trong một cái ngân hàng ở chỗ bạn đang sống vậy á, và xung quanh bạn sẽ là con người cũng như là những cái nhân viên đang làm việc tại ngân hàng đó, và bắt đầu là họ sẽ cung cấp cho bạn những câu trả lời cho những câu hỏi của bạn. Now, of course, we at Gym Street, since we are the creators of the first financial district in the Metaverse, we clearly believe that this is the future, and we are here to invite you to join us on this journey. Dĩ nhiên là sao nào, cái Gym Street là cái mà chúng tôi tạo ra, cũng chính là cái phố tài chính trong Metaverse đầu tiên á, nên chúng tôi rất là tin vào cái tương lai này và chúng tôi muốn mời các bạn tham gia vào cái tương lai đó. And now I want to take you with me to jump into yet another topic, which is advertising in the Metaverse. Và bây giờ sao nào, mình sẽ đưa các bạn vào một cái topic khác, đó là cái việc quảng cáo trong Metaverse. Now, here's a screenshot of different, just billboards. Every one of you knows these billboards. They're everywhere around the city, on the highway, at the bus station, where companies are using these to advertise their products to the public. Như các bạn có thể thấy là sao nào, đây là những cái chụp màn hình của những cái tấm bảng quảng cáo, những cái mà các bạn có thể thấy là khắp nơi ở trong thành phố, từ trên các tòa nhà công ty cho đến những cái chỗ chạm xe buýt, mà các công ty dùng những cái bảng quảng cáo này để mà quảng cáo cho các sản phẩm của họ như công ty của họ. Now, depending on how crowded a place is, companies are paying large amounts of money just to put up, their product advertisement on one of these billboards. Còn tùy vào cái việc là chỗ nào nó đông người như thế nào á, thì sau này công ty họ sẽ trả rất là nhiều tiền để họ đặt cái quảng cáo sản phẩm của họ lên những cái bảng quảng cáo này. But the only metric they have is how many people are walking by this billboard on average per day. Nhưng mà cái cách để họ tính duy nhất là phải trả bao nhiêu tiền cho cái chỗ quảng cáo đó dựa vào cái việc là bao nhiêu người đi qua cái chỗ đó mỗi ngày. They don't know who these people are, if they even look at their advertisement, left alone if the advertisement is even relevant to them. Họ không biết những ai bước đi qua đó, thậm chí họ có những cái người này có nhìn lên những cái bảng quảng cáo hay không, chứ đừng nói tới cái việc là cái quảng cáo đó có liên quan gì tới họ hay không. Yet they're paying large sums to place their advertisements only based on how crowded a place is. Tuy nhiên họ vẫn sẵn sàng trả rất là nhiều tiền cho cái việc là đặt cái bảng quảng cáo của họ tại một cái chỗ mà có đông người. Now, what can the same sort of advertisement look like in the Metaverse? Vậy sau nào thì một cái quảng cáo y chang như vậy nó sẽ trông như thế nào trong vũ trụ ảo? We're also going to offer our business partners the opportunity to advertise on such billboards. Chúng tôi sẽ cung cấp cho những cái đối tác kinh doanh của mình cũng một cái cơ hội y chang như vậy để có thể quảng cáo những sản phẩm của họ trong Metaverse. However, we will be able not only to provide them with the metric how many people are walking by on average. Tuy nhiên sau nào chúng tôi không chỉ cung cấp cho họ cái phương thức đo lường, đó là bao nhiêu người đi ngang qua cái chỗ này mỗi ngày. In our case, we will also be able, to provide them with a metrics of how many people are looking at their ad, or how many of them are actually taking action upon looking on the advertisement. Chúng tôi cũng có thể là cung cấp cho họ một cái cách khác, đó là một cái cách tính khác, đó chính là bao nhiêu người thực sự là nhìn lên những cái bảng quảng cáo đó và bao nhiêu người thực sự là cảm thấy cái bảng quảng cáo đó có liên quan tới họ và thực sự là hành động sau khi nhìn lên cái bảng quảng cáo đó. Now, with such metrics available, advertising, even to a smaller audience, becomes a lot more valuable for companies. Thì với với cái phương thức chúng tôi cung cấp cho họ như vậy thì giờ những cái quảng cáo này trở nên là cực kỳ có giá trị cho tất cả công ty, thậm chí là những công ty nhỏ. And in our case, as the first financial district in the Metaverse, we are serving a specific niche. Và trong trường hợp chúng tôi với cái vai trò là một cái phố tài chính đầu tiên trong Metaverse, thì chúng tôi cung cấp một cái dịch vụ cực kỳ là đặc biệt. So our business partners who we bring in here who want to advertise in Gym Street
are from the finance industry and they're going to advertise finance-related products. Những cái partner, những cái đối tác của chúng tôi á, họ sẽ đặt cái quảng cáo của mình á, là những cái partner đến từ cái nền công nghiệp về tài chính. Và And then on the other hand, our community, you are coming here into the first financial district in the metaverse because you're seeking exactly that kind of products. You're coming here because you're interested in it. You want to learn more about it. Và còn các bạn mặt khác sau này các bạn hay là chính là cái phía cộng đồng á, các bạn cũng sẽ tham gia và các bạn cũng sẽ đến bởi vì các bạn đang tìm kiếm những cái sản phẩm các bạn cảm thấy nó thú vị và các bạn muốn học hỏi thêm về những sản phẩm này. Do you see the win-win situation that's being created here? Và các bạn có thể thấy đây chính là một cái tình huống đó là win-win, tức là cả hai bên đều có lợi. And even for you, if you were the one, looking at these advertisements, they may become, or they most likely will be relevant for you, and you might even be happy that you will become aware about a product because it has been advertised to you in the Gym Street Metaverse. Và thậm chí cho các bạn sau nào khi các bạn nhìn vào những cái ad này á, những cái quảng cáo này thì các bạn cũng sẽ cảm thấy là có liên quan đến bản thân mình và các bạn cũng sẽ cảm thấy vui bởi vì là đơn giản là vì các bạn cũng muốn biết thêm về những sản phẩm này trên Gym Street. And now the best part for you as our community. Và đây chính là cái phần quan trọng nhất, cái phần mà tuyệt vời nhất cho các bạn như là một cái người trong cái cộng đồng. Remember, what's the foundation of every metaverse? Hãy nhớ là bạn hãy nghĩ về cái điều tôi đã nói hồi nãy, đó là cái gì chính là cái nền tảng trong tất cả mọi cái metaverse. It's virtual land. Đó chính là đất ảo. Now, these buildings are built on virtual land. And who owns that land? Những cái mảnh đất ảo này á, nó chính là cái nền tảng cho tất cả những cái công trình được xây dựng trên nó, cũng như là dựa vào cái việc ai là người đang sở hữu nó. Might very well be you. Và có thể đó là chính bạn. So you can, build skyscrapers, whatever, on your virtual land. We will provide you with many different possibilities, and you can also attach these billboards. And when companies use them for their advertisement, guess who's going to earn a revenue share of the ads revenue? Và các bạn cũng có thể xây dựng những cái sản phẩm của mình nhé, những tòa nhà cao chọc trời trên những cái mảnh đất này. Hoặc là bạn cũng có thể có cách khác, đó là các bạn sở hữu những mảnh đất này và các bạn hãy sao dán những cái bảng quảng cáo lên mảnh đất của mình. Và khi những cái công ty mà cần những bảng quảng cáo này để quảng cáo thì bạn hãy đoán xem ai sẽ là người nhận được những cái khoản tiền hoa hồng chi phí cho cái việc những công ty đó đang làm. And that's only one way how you as a virtual landowner in the Gym Street Metaverse will be able to participate and benefit from everything that we're doing here. Đó chỉ là một trong số rất nhiều cách khác nhau để các bạn có thể tham gia và hưởng lợi từ cái việc là trở thành cái người sở hữu những mảnh đất ảo này trong cái Metaverse của chúng tôi. In fact, as you can see here, many companies have already started to join the Gym Street Metaverse, such as cryptocurrency exchanges, payment providers, and we've also started to introduce our own companies and products as well. Như các bạn có thể thấy đó, dựa trên cái slide này thì sự thật đó là rất nhiều công ty đang bắt đầu tham gia rồi. Như các bạn nhìn thấy trên cái bảng này. So all of these, they want to be ahead of the game. They're joining at a very early stage, knowing that later on, they're going to benefit from getting in now big time. Tất cả những cái công ty trên cái slide này đó chính là những người muốn dẫn đầu cái xu thế, những người đã tham gia ngay từ đầu từ rất là sớm và những người mà sau này sẽ hưởng lợi từ xu thế này. And two of our business partners down here, PackShield and Certic, those are auditing companies whom we are working with together to ensure our platform is working safely. Và hai trong số những cái đối tác này, đặc biệt là hai đối tác bên dưới đó là PackShield với lại Certic, là những cái đối tác đang làm việc chung với chúng tôi để đảm bảo rằng cái nền tảng này sẽ chạy một cách an toàn. So the Gym Street Metaverse is built upon blockchain technology. Everything is run via so-called smart contracts.
Cái Gym Street, cái Metaverse Gym Street á, thì xây dựng dựa trên cái nền tảng đó là blockchain, dựa trên các hợp đồng thông minh. And while we have an awesome development team with highly skilled developers, it's still a good idea to have all smart contracts be audited externally to ensure they're working safely and there are no loopholes. Nhưng mà và thậm chí cả khi là chúng tôi có một cái đội ngũ phát triển cực kỳ là tài năng và với tay nghề rất là cao thì những cái hợp đồng thông minh này vẫn cần phải được kiểm toán một cách để đảm bảo rằng cái nền tảng này sẽ diễn ra một cách là an toàn. And as I just mentioned, and this is also very important for you to know that we're able to deliver upon everything we've been talking about so far. Và cái điều sau nào cũng rất là quan trọng là tôi cũng cần phải nhắc lại lần nữa, đó là tất cả những điều mà chúng tôi đã nói thì cho tới hiện giờ mọi thứ đều được thực hiện. So we have our own in-house development team that's working deliberately for Gym Street. So we're not working with freelancers. Everyone is hired and working for Gym Street only. Chúng tôi có một đội ngũ phát triển nội bộ rất là tài năng và cống hiến hết sức mình, chứ không phải là những cái người làm freelancer, những người mà làm công việc bán thời gian hay gì đó. Tất cả mọi người đều là trong team và có hợp đồng làm việc đầy đủ. And you can even come and visit our development team in our offices. And I know that some of you who are here in this meeting today have already been able to do so. Các bạn cũng có thể là trực tiếp tận mình tới cái văn phòng chúng tôi để tham quan, và tôi biết chắc là có một số người trong số các bạn đang ở đây cũng đã có được cái việc làm việc, đã có một cái cơ hội làm việc đó rồi. And we also have an official company office like our Metaverse representative office, which is located in Dubai. And here it's the same. You can also come there to visit us as well. Ngoài ra thì chúng tôi cũng có cái văn phòng riêng của chúng tôi và được văn phòng đại diện ở Dubai, như các bạn có thể tới và để tham quan. Furthermore, thus far we've talked about our development team. They're doing everything, regarding blockchain, smart contracts, website development. What about our virtual world, since we are creating a metaverse? Và hơn nữa sau nào cái team đội ngũ phát triển của tôi á, thì mọi người làm tất cả các mặt khác nhau. Vậy còn cái đội ngũ mà phát triển cái metaverse của chúng tôi thì trông như thế nào? Now this part is being done by ImmerseFX, who is actually a professional visual effects company in the movie business. Và thật ra cái phần này sau nào thì được làm bởi một cái công ty mà rất là chuyên nghiệp trong cái lĩnh vực đó là công ty là IMFX đó. Nó đang tham gia rất nhiều bộ phim và một cái công ty chuyên nghiệp chuyên làm cái công nghệ này. And you can see here only a few examples of big Hollywood blockbuster where ImmerseFX has provided the visual effects for. Và các bạn thấy đây, những bộ phim này chỉ là một trong số những cái ví dụ mà cái công ty đang làm những cái hiệu ứng đang làm cho chúng tôi. So just one example, look at this movie poster right here, The Mechanic. This is action hero Jason Statham hanging off, the wall of a skyscraper. Thì một ví dụ là các bạn nhìn đây nè, thì ví dụ như trong bộ phim là Mechanic đó, đây là cái ví dụ cho việc là cái đội ngũ này đã thực hiện như thế nào. And right here we can see just a work sample. Look, this is Jason Statham in the ImmerseFX studio, and that's him after they have applied their visual effects. Đây chính là sâu hơn vào trong bộ phim á, thì các bạn thấy đây chính là một cái mẫu công việc nha. Đây là cái sâu bên trong cái việc là cái người anh hùng trong bộ phim Mechanic á, như thế nào, trông như thế nào trong cái trường quay, và sau khi áp dụng cái công nghệ hiệu ứng hình ảnh nó trở thành như thế nào. So the same highly skilled, highly experienced experts, providing the visual effects for Hollywood blockbusters are the ones who are also creating the virtual world for our metaverse. Chính những cái người này, những người rất kinh nghiệm và đầy kinh nghiệm và cũng như là đầy kỹ năng đang cung cấp những cái hiệu ứng kỹ thuật này cho Hollywood, cũng đang làm điều đó tương tự như vậy cho cái metaverse của chúng tôi. So all our business partners who join Gym Street get their own unique designed building made by our metaverse experts. Tất cả những người đối tác đang tham gia vào metaverse của chúng tôi đều có một cái tòa nhà được thiết kế riêng đặc biệt dành cho họ bởi cái đội ngũ tạo hiệu ứng hình ảnh đặc biệt của chúng tôi.
So here in this example, this is work in an office space located in Switzerland, who has also joined Gym Street in order to be able to offer, virtual workspaces in the metaverse when we are ready. Đây chỉ là một ví dụ, chẳng hạn như cái công ty là công ty Work-in này là một công ty vốn có gốc có cái trụ sở ở Thụy Sĩ á, thì đã tham gia vào Metaverse, tham gia Metaverse của Gym Street. Họ là công ty mà chuyên cung cấp cái không gian làm việc trong cái Metaverse và họ đã tham gia vào trong cái Gym Street của chúng tôi nha. Here you get just the first impression of what such a building from our business partners is going to look like when it's ready in the metaverse. Đây là một cái ví dụ nè, thì cái văn phòng của Work-in nó sẽ trông như thế nào khi mà cái Metaverse của chúng tôi sẵn sàng. So that's exactly how you will also be able to walk around here, to enter these buildings, and that's how you're going to access our business partners' products. Và đó cũng chính là cái cách mà các bạn sẽ đi đến những cái tòa nhà như thế nào, bước vào trong như thế nào, cái cách mà các bạn sẽ tiếp cận những cái đối tác kinh doanh của chúng tôi. So it's a completely new customer experience. Again, we like to call it the easiest way to experience finance. Và đây chính là cái việc đó lý do tại sao mà chúng tôi gọi đây là cái cách mà một cách trải nghiệm tài chính hoàn toàn mới, và cũng như là cái cách mà dễ dàng nhất để trải nghiệm. And when you go to our YouTube channel, this is just one example screenshot here. You will find the Gym Street Metaverse VR Showcase playlist, where you can see many more of such short videos that show our business partners' buildings in our metaverse. Các bạn có thể vào kênh YouTube của chúng tôi, các bạn có thể thấy rất là nhiều những cái những cái video ví dụ khác nhau về những cái đối tác của chúng tôi, những cái tòa nhà của họ, cái cách mà vào những cái tòa nhà này như thế nào. Now, for some more trust building, here we want to show you how we attended Crypto Expo in Dubai last year, 2022, which is one of the most popular crypto fairs in the space. Thì để tăng thêm cái độ tin cậy của chúng tôi, thì đây này tôi muốn cho các bạn xem chúng tôi tham gia vào cái triển lãm về tiền ảo rất là nổi tiếng, đó là Dubai 2020. Đó là một trong những cái hội chợ về tiền ảo rất là nổi tiếng trên toàn thế giới. For example, here we can see Alberto Mera, who is our numbers guy behind the scenes, joining a panel discussion about how DeFi can make it to mainstream. Ví dụ đây nè, các bạn có thấy đây chính là Mero Alberto, chính là một trong những cái người đang làm việc đằng sau sân khấu của chúng tôi, rất là quan trọng, đang thảo luận với lại những cái người khác về cái việc là tài chính phi tập trung có thể trở thành là một cái nền tảng tài chính hoàn toàn quan trọng trong thế giới thật như thế nào. And on this picture, this is no one less than Mr. Jordan Markov, the CEO of our metaverse company, ImmerseFX. Và các bạn có thấy trong bức hình này, đấy chính là cái ông ấy chính là cái CEO của cái công ty đối tác đang làm cái hình ảnh cho chúng tôi. And he also joined us at Crypto Expo to assist us in introducing the people who are interested to our metaverse, so that they could, put on the VR glasses and get a first impression themselves. Và đây sau nào ấy cũng tham gia vào cái expo này, cái buổi triển lãm đó, để giới thiệu, để gặp gỡ những cái người hứng thú với lại cái metaverse chúng tôi, và hướng dẫn cho họ cái việc là sử dụng cái kính thực tế ảo như thế nào, để và cái cách mà họ có những cái trải nghiệm đầu tiên về thế giới ảo thông qua kính này. And actually, the people at Crypto Expo, they got so excited, as you can see here. At times, our booth was, the mostly attracted booth at the entire Crypto Expo. Like, people stood in line to be, waiting such that they could also wear the VR glasses and see inside our metaverse. Một điều rất thú vị đây, các bạn thấy là tại cái quầy chúng tôi thì để ấp người ta xếp hàng rất là dài để có thể là được trải nghiệm thực sự cái việc đó là mang cái kính thực tế ảo vào, và cái việc là trải nghiệm việc là tham gia vào cái metaverse như thế nào. And finally, this led to us winning the most innovative DeFi project 2022 award right there at Crypto Expo. And here you can see our Gym Street CEO, Mr. Frank Röhrig, holding
it up proudly. Và cuối cùng các bạn sẽ thấy đây chính là cái việc mà bên Gym Street đó, đặc biệt ở đây đó chính là cái vị CEO của Gym Street chính là ông Frank Rerich đã thắng cái giải dự án đề phi sáng tạo 2020 2022. So now, since we went through this introduction part, let's have a more concrete look at the steps towards the metaverse as we are going to walk them. Rồi bây giờ thì chúng ta sao nào? Vì đây cũng là cái phần gọi là phần giới thiệu, thì chúng ta hãy thử đi sâu vào một xíu hơn cái việc là các bước sắp tới của chúng tôi sẽ làm như thế nào. Now, what's already available today is the 2D version. So that's our map where you are able to purchase, your virtual land and choose where it should be located on our map. Và hiện tại thì cái phiên bản đầu tiên là phiên bản 2D đã đưa vào hoạt động rồi á, thì đây chính là một cái, thật ra nó là một cái bản đồ nơi các bạn có thể mua đất chứ, các bạn có thể chọn là cái mảnh đất nó nằm ở chỗ nào. And it had been planned initially as a in-between version to fill the gap from going from 2D to 3D to come up with this bird's eye view. Và sau này còn một phiên bản khác đã được lên kế hoạch, thật ra được lên kế hoạch ban đầu là phiên bản 2.5D đó, thì là một cái gọi là một cái để lấp đầy khoảng trống khi mà nhảy từ phiên bản 2D sang 3D. However, we skipped this part because we already have the first prototype available of our 3D virtual world, and it's planned to have it fully ready in the second quarter of next year, 2024. Nhưng mà cái bản này đã được, cái bản 2.5D này đã được bỏ qua, đơn giản là bởi vì là chúng tôi đã có sẵn hết toàn bộ những thứ, rất là nhiều những thứ mà chúng tôi cần để mà nhảy sang cái thế giới 3D vào cái quý 2 năm 2024 rồi. Until then, you can front run this trend, of course, and reserve yourself your piece of land in our metaverse. Cho tới lúc đó thì các bạn có thể là nhảy tham gia vào cái trend này bằng cách là các bạn hãy đặt cho mình những cái lô đất cơ sở trước trong cái metaverse của chúng tôi. So Gym Street is limited to 210,000 land parcels that are available, and they're currently valued at $144. Và cái Gym Street thì nó cũng có giới hạn nhất định về cái số lượng các lô đất này, chính là 210.000 lô, và cái giá khởi điểm của lô đất hiện giờ đó chính là 144 đô một lô. Now, the number of NFT slots per land parcel, this is important for our next product, the virtual miner, that I'm also going to talk about here in a few minutes. Và tiếp theo sao nào, đó là mình sẽ nói, đây là một cái điều rất quan trọng, đó là các bạn phải để ý, đó là cái số slot NFT trong mỗi lô đất là 4 á, thì quan trọng bởi vì nó sẽ có liên quan rất là nhiều tới cái slide tiếp theo, mình sẽ nói về cái thằng thợ đào ảo. Now I just want to bring your attention down here to this parcel price index. Còn bây giờ thì mình muốn các bạn hướng cái ánh mắt các bạn tới cái chỉ số giá lô bên dưới này. Now this is an instrument that we have implemented to ensure that the value of the virtual land will already go up even while we're still in the process of selling it. Đây chính là một trong những cái phương thức mà những cái cách mà chúng tôi dùng để đảm bảo rằng giá của nó sẽ luôn tăng, thậm chí trong khi chúng tôi vẫn đang là phát triển. So right now we're at a price of $144 per land parcel. Once we reach 50% of all the available land parcels in our metaverse to be sold, the price is automatically going to go up to the next price level of $209. Thì cho lúc này hiện tại thì một cái lô á, có giá là 144 đô. Một khi nó hướng tới, nó chạm được cái mốc là 50 đô, tức là nhắm tới cái mức đó là 50% tất cả lô đất đã được bán đi á, thì cái giá sẽ tự động tăng lên là 209 đô. And once we reach 75%, the remaining amount is going to be sold at $301 until we're completely sold out. Và một khi 70% lô đất được bán ra á, thì những cái lô đất còn lại nó bắt đầu nó tăng giá lên là 301 đô cho tới khi là toàn bộ lô đất đều được bán hết. Now, as you can see, the early adopters were able to get in at as low as $100. Then we went up to 116, and now we reached 144, which is still an awesome price to get in. Các bạn có thể thấy là gì nào, những cái người mà đến từ sớm á, họ đã nhận được cái giá đó là 100 đô. Nó dần dần nó tăng lên cái mức đó là 116, 144, và bây giờ
bây giờ đang là mức 144 á, vẫn là một cái mức cái giá rất là ổn để các bạn có thể là tham gia vào. And even the last 25% who are going to buy at $300 will have an amazing entry price, and I'm going to prove to you why. Và thậm chí khi chỉ còn 25% số đất còn sót lại thì với cái mức giá là 301 á, vẫn là một cái lúc mà mọi người có thể tham gia, vẫn có thể tham gia một cách rất là ngon lành, với một cái giá rất là ok. Và bây giờ mình sẽ giải thích cho các bạn là tại sao. So I have prepared my web browser here, and this is the map of the sandbox, which we had already mentioned before in this presentation. Bây giờ mình sẽ cho các bạn show cho các bạn coi cái browser nha, cái web này nè, đó là cái của Sandbox á, cái Metaverse của Sandbox, cái nãy mình đã nói cho các bạn rồi đó. And if we're going to take a look here, we can see that virtual land in the sandbox is being offered for sale, and the cheapest that we can find here is around 0.5 ETH, which is Ethereum. Ok, bạn có thể thấy như trong hình đó là sao nào, cái đất của bên Sandbox cái giá hiện tại giá rẻ nhất chính là 0.5 Ethereum. But there are also offers going up as high as 5 ETH. So what I wanted to point out is that the cheapest land parcels that you're finding here in the sandbox start from around 0.5 Ethereum. Sau nào thậm chí cái giá của mỗi cái lô đất này ở trên cái Sandbox nó có thể tăng đến là 5 Ethereum, 5 ETH đó. Cái điều mình muốn chỉ ra là gì nào? Đó là cái giá thấp nhất của Sandbox là bắt đầu từ cái giá là 0.5 ETH. Now, Ethereum, if you don't know it, is a cryptocurrency which is currently priced at roughly $1,900. Những ai mà không biết về Ethereum thì nó là một cái tiền ảo nha. Cái mức giá hiện tại là khoảng xung quanh cỡ 1.900 đô la. So if we are looking at this from a dollar value perspective, the lowest price that you will find virtual land for in the sandbox is at around $900. Và nếu chúng ta nhìn theo cái cách nhìn tiền đô thì cái giá rẻ nhất mà các bạn có thể mua một cái lô đất ở trên cái Sandbox hiện giờ đó là 900 đô. So back to our presentation. Now, do you understand why I'm saying that 300 is still going to be a great entry price? Và bây giờ mình quay về bài thuyết trình đó, thì có lẽ bây giờ các bạn đã hiểu tại sao hồi nãy mình có nói là tại sao 300 đô một lô đất trên Gym Street vẫn là một cái mức tham gia vẫn còn rẻ để các bạn có thể bắt đầu. And now get this. Did you recognize that our land parcels are going to be sold as NFTs, which are non-fungible tokens? Sau nào các bạn cần phải nhận một điều là những cái gói chúng tôi muốn bán sắp tới á, thì nó sẽ được ở dạng đó là NFT. So basically, NFTs are unique digital items. So to ensure that each land parcel in our metaverse is a unique digital items, and you will be able to prove that you are the owner. Với những ai không biết nha, thì NFT đó chính là còn gọi là cái tài sản số hóa không thể thay thế được, là cái mà có thể ghi nhận cái quyền sở hữu của bạn, chứng nhận là mình là người sở hữu cái NFT đó, là người sở hữu của cái sản phẩm đó. And right here, we like to bring up this quote by famous entrepreneur and investor Mr. Kevin O'Leary, who says that NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. Ở đây thì mình cũng muốn nhắc lại cho bạn một cái câu của ông đây nè, của Kevin O'Leary á, là một người khởi nghiệp, một người đầu tư. Ông ta có nói rằng là NFT sẽ trở nên lớn hơn cả Bitcoin vì là nó có khả năng ghi chép lại quyền sở hữu tài sản. So exactly this ability to record property ownership, that's also what we are making use of here at Gym Street, for you to be able to record the property ownership of your virtual land. Và đây cũng là cách mà chúng ta nhận ra là ai đang sở hữu cái mảnh đất nào. Và cũng là cái cách mà trên Gym Street chúng tôi cung cấp cho các bạn, cho những người sử dụng, là cái việc đó là mình chứng nhận được cái quyền là mình sở hữu cái mảnh đất đó. And since he says that NFTs will become bigger than Bitcoin, well, let's have a look at the journey that Bitcoin went through so far. Thì mình vừa nói đó là NFT có khả năng lớn hơn cả Bitcoin nữa. Vậy thì xem cái con đường Bitcoin đã đi qua như thế nào.
So that's an 86 million, you heard me right, 86 million% growth within a decade. Thì trong các bạn có thể thấy đây, thật sự là đúng, đó là chỉ sau có 10 năm thôi thì cái tỷ lệ tăng của nó là 86 triệu. NFTs will become bigger than Bitcoin because of their ability to record property ownership. So get this. Và như vừa nói đó, NFT thì nó khả năng còn lớn cả Bitcoin nữa. Vậy thì các bạn có thể đoán được là sẽ như thế nào. And then yet again, to remind you of what investment banks are saying about the metaverse. Does this now start to make sense for you? Bạn nhắc lại những cái lời mà của bên những cái ngân hàng đầu tư nó đã nói như thế nào á, thì lúc này có lẽ là mọi thứ đã trở nên là có ý nghĩa, có lý hơn rồi, khi bạn nghe cái câu người ta bảo là đây là một thị trường khổng lồ. And now let's dive into the next topic, because at Gym Street, there's not only virtual land that you can acquire to participate in it. Bây giờ chúng ta quay lại cái đổi sang một chủ đề khác, đó là bởi vì là Gym Street đó không chỉ là về đất đâu. We also, on top of it, offer a very unique NFT product, which is our virtual miner that will generate passive income for you simply by attaching them to your virtual land parcels. Và sau nào ở trên những mảnh đất đó, các bạn có thể hoàn toàn là đặt những cái thằng NFT thợ khai thác này vào, và nó có thể là tạo cho bạn cái thu nhập thụ động chỉ đơn giản thông qua việc đó là bạn đặt nó vào trong cái lô đất của mình. And since we have started, or since we initiated Gym Street, which was about 9 months ago, during that time, our virtual miners have produced roughly 94% ROI on average. Sau nào vì cũng mới bắt đầu thôi, thì ban đầu á Gym Street cũng mới bắt đầu được 9 tháng thôi, và trong khoảng thời gian này á thì cái thợ đào NFT này đã tạo ra là 94% cái chỉ số là ROI đó. Right? And this is our buy and burn mechanism, which I want to briefly introduce to you, because the Gymnet, the rewards token that you earn from the virtual miners, is being stabilized through this buy and burn mechanism. Thì bây giờ mình sẽ giới thiệu cho bạn một cách ngắn gọn về cái cơ chế là buy and burn, tức là cơ chế mua lại và thiêu đốt á. Thì bởi vì là sao nào, các bạn sẽ nhận được những cái đồng token ra. Vậy thì làm cách nào để có thể ổn định cái giá của những cái đồng token này, thì cái cơ chế này chính là cách để giải quyết vấn đề đó. Now, the way this works, it's quite simple. Whenever sales are generated in our metaverse, people buying virtual land, virtual miners, NFTs, they're paid in BUSD stablecoins, and we take a percentage from that sales revenue to automatically buy our own token from the exchange. Sau đấy cơ chế, thật ra cái cách nó cũng đơn giản thôi. Tất cả mọi cái sale nào được tạo ra, cái cuộc giao dịch mua bán nào được tạo ra từ cái việc là mua đất, từ cái việc là mua mấy cái thằng thợ đào, việc mua NFT á, thông qua việc là phải trả bằng cái đồng BUSD cố định đó, ổn định đó, thì bên Gym Street sẽ lấy cái phần trăm trong số sale đó để có thể mua lại những cái đồng token đó. So people buy virtual land and virtual miners. These virtual miners generate Gymnet tokens as passive income, and some of the people start selling their, Gymnet tokens immediately. Sau nào khi người ta mua đất á, mua thợ đào á, thì cái thằng thợ đào sẽ tạo ra những cái đồng token, tạo ra cái thu nhập thụ động cho các bạn. Một số người sẽ mua ngay những cái đồng token đó. So those are the ones who are creating sell pressure for our rewards token. Và đây chính là những cái người mà tạo ra cái áp lực cho could you say it again? The pressure. Those are the people who are selling immediately their Gymnet rewards. They are creating sell pressure on the exchange. Ok. Chính những người này là những người mà khi mà họ có token họ sẽ bán ra, họ nhận được những cái phần thưởng token này á, là những người sẽ bán ra những đồng token đó, chính là những người tạo ra cái áp lực cho việc trao đổi những cái đồng token này. So on the one hand, we have people selling their rewards, but as we keep growing as a community, we generate revenue, and from that, we also get buy pressure through the buy and burn mechanism, which is working against the sell pressure.
Thì sau đó một mặt là chúng ta có những người bán, và khi cộng đồng mới càng ngày phát triển á thì đây chính là cái cũng là sẽ tạo ra những cái thu nhập khác nữa, và đây cũng chính là cái cách mà tại sao mà cái cơ chế là mua và bán lại nó sẽ tạo ra sự ổn định. And that's important for you to understand. The more we grow as a community, the more buy pressure is being created. And we're going to reach a point sometime in the future where the buy pressure that's simply created through the community growth will become bigger than the sell pressure of those who are selling their Gymnet rewards. Dạ, và một cái điều rất quan trọng các bạn có để ý là sau nào khi mà cộng đồng chúng ta càng càng phát triển á, thì cái áp lực mua á, được tạo ra trong cộng đồng này sẽ đạt đến một cái điểm mà khi đó mà cái sức mua nó sẽ nhiều hơn so với là cái sức mà bán ra. So at our current growth rate, the buy and burn mechanism has more of a stabilizing effect. But as we keep growing, we will soon reach that tipping point where the buy pressure will overcome the sell pressure, which means the token price is going to rise in the future. Hiện tại thì cái áp lực mua á, lúc này thì thông qua cơ chế buy và burn á, thì nó vẫn có những cái giá trị nhất định, nhưng mà một khi á sau này nó sẽ có giá trị còn lớn hơn nữa khi bắt đầu cái áp lực mua á, bắt đầu nó ngày càng lớn hơn, và khi đó thì cái giá của đồng token sẽ ngày càng tăng. So those of you who are able to understand this as a long-term opportunity, which it is, and hold on to your token rewards throughout the next 1 to 3 years, you are the ones who are going to benefit the most from it. Và những ai mà hiểu cái cơ chế này về lâu về dài, những người mà cố gắng níu giữ lấy nó, những người mà giữ những cái phần thưởng token đó, thì là những người sẽ hưởng lợi nhiều nhất trong cái khoảng thời gian 1, 2, 3 năm tiếp theo. And besides the buy and burn mechanism, which is just one use case, I want to show you yet another example of a use case for the Gymnet token. Bên cạnh cái việc là chúng ta bên cạnh cơ chế là mua lại và thiêu đốt buy và burn thì còn một ví dụ khác cho cái việc là sử dụng cái đồng token. And as we keep adding more and more of these use cases, of course, it will also increase the demand for our token, meaning the more people will want to maybe even buy Gymnet such that they can use it. Và khi mà ngày càng có nhiều những cái cơ chế thú vị này á, bên cạnh cái cơ chế là buy và burn và cái cơ chế mình vừa nói là cơ chế giữ lại những cái đồng á, thì còn nhiều những cái cơ chế khác nhau nữa, nó giúp cho cái việc là sau này cái nhu cầu cái đồng token Gym Street sẽ ngày càng tăng, và ngày càng có nhiều người sẽ muốn hơn nữa, thì cái giá sẽ tăng lên. And such demand, that's resulting from the use cases, of course, also adds to the buy pressure. Chính cái việc là những cái đồng token được sử dụng trong những cái trường hợp tiếp theo đây mình nói á, thì cũng sẽ tạo ra cái áp lực mua ngày càng tăng hơn nữa trong tương lai. So here, this use case I'm going to show you now, that's from our business partner Pay, who provides quite a unique payment solution. Đây là cái ví dụ mình sẽ đưa ra, đó là từ cái công ty là Pay là công ty tạo ra một cái cơ chế rất là thú vị. So Pay is partnering with various businesses such as restaurants and hotels throughout the world. Và cái công ty này là một cái đối tác rất là có kết hợp làm việc chung với rất nhiều công ty khác nhau trong nhiều lĩnh vực khác nhau, từ nhà hàng cho tới khách sạn trên khắp thế giới. And those who implement Pay as their payment solution, there we're also able to use Gymnet directly to pay for our bills. Và tất cả những ai đang áp dụng cái giải pháp chi trả của cái công ty này á, thì cũng có thể sử dụng trực tiếp cái đồng token của Gymnet để mà có thể trả. So in this short video I'm going to show you now, we went to a restaurant in Dubai last year when we also attended Crypto Expo, enjoyed our meal there, and at the end, we used our Gymnet tokens through Pay to pay for our meal at that restaurant.
Đây sẽ có một cái video ngắn cho các bạn để thấy đó là sao nào, một cái cách chia sẻ rất là thú vị là năm ngoái chúng tôi đã đi Dubai trong cái Expo của năm ngoái ở Dubai á, thì chúng tôi đã thưởng thức cái bữa ăn của mình và sau đó là trả cho cái nhà hàng đó cái đồng gym net luôn. All right. So yeah, that's just one, example of use cases, and we will keep adding more and more of these into our ecosystem at Gym Street. Đây chỉ là một trong những cái ví dụ mà cách sử dụng cái đồng Gymnet thôi, còn nhiều cách khác nhau nữa mà chúng tôi sẽ áp dụng nha, thực thi trong cái hệ thống hệ sinh thái của Gym Street. Now, I just saw that our assistant Salto unfortunately lost connection during the webinar. He just rejoined. So please go ahead and resend him your email address or wallet address in order to participate in our land raffle at the end, which is going to take place here in a few minutes. Ok, bởi có vấn đề ông Sancho giá trợ lý của tôi thì hiện tại vừa mới bị mất kết nối trong lúc này thuyết trình, thì bây giờ các bạn, ông ấy cũng vừa mới tham gia lại vào cái webinar, các bạn có thể là gửi lại cho ông ấy cái email cũng như là cái địa chỉ ví của các bạn được không? So yeah, I hope I still have your attention. We're almost through with this presentation. Now, the last part, I will talk about our affiliate system that allows you to join us as an affiliate and earn direct sales commission through recommending Gym Street's products. Thì chúng ta cũng gần xong rồi, thì cũng tới khúc cuối thôi. Mình muốn giới thiệu cho các bạn về cái hệ thống liên kết để các bạn tham gia vào trong cái hệ thống này và có thể nhận được cái phần thưởng hoa hồng của hệ thống liên kết khi các bạn giới thiệu cái chiêu sheet tới những người khác nhau. So without going into too much detail, just to let you know that we have an affiliate system, we're going to offer separate webinars where we will talk about all the details, how to become an affiliate and how to earn from recommending our products. Thì cũng không cần đi vào chi tiết lắm đâu, thì chúng tôi có những cái buổi webinar riêng cho cái hệ thống liên kết này, để các bạn có thể hiểu một cách chi tiết là làm sao để trở thành một cái người đối tác trong hệ thống liên kết, cũng như là cách mà có thể hưởng được cái thu nhập từ cái việc là giới thiệu cái hệ thống tới những người khác nhau. So maybe just a few points to talk about. So first of all, we have a 25 level affiliate plan, meaning that you can build quite a large team structure here at Gym Street. Thì có một vài điểm các bạn chú ý đây nè. Thì cái điểm đầu tiên đó là chúng tôi có cái hệ thống mà 25 level, hệ thống liên kết 25 cái cấp độ khác nhau để các bạn có thể xây dựng cái team của mình. Và các bạn thấy là với cấp độ như vậy thì sẽ xây dựng một cái team rất là lớn. And all you need to get started, where you can earn 10% direct sales commission from your direct referrals, is just one NFT purchase worth at least $100, which would equal, for example, one virtual land parcel. Và tất cả cái gì các bạn cần để tham gia vào đó chính là cái việc là các bạn cần cái người mà mình giới thiệu cho á, người đó bắt đầu mua một cái NFT của Gym Street với cái giá thấp nhất là $100, tức là cũng như là một cái mảnh đất ở trong Gym Street đó.
And in order for you to unlock the higher affiliate levels, you need to increase your own NFT purchases and also generate a minimum team revenue. Và đối với những ai mà muốn sau này phát triển hơn cái team của mình nữa để mà unlock, để mà mở khóa cái level tiếp theo á, thì các bạn cần phải giao dịch những cái NFT của riêng mình lớn hơn nữa, cũng như là cái khoản thu nhập của cả team của các bạn á, nó phải được tăng lên. Now, besides the commissions that you can earn from your own team structure, we also offer a number of revenue pools and bonuses that you can increase your affiliate income by meeting certain qualification requirements. Còn có nhiều bên cạnh cái việc đó là các bạn có thể hưởng lợi từ cái việc phát triển cái team của mình á, thì còn một số những cái cách khác để các bạn làm điều đó. Và ví dụ đây là các bạn có thể tham gia vào những cái pool hay là những cái hội nhóm khác, cũng như là các bạn phải đạt được một số những cái điều kiện nhất định để có thể tham gia vào đó. So in total, 68% of all the generated sales revenue is redistributed into our affiliate system, meaning that's what our business partners who actually recommended the products are earning. Sau đó thì tức là 65% của tất cả những cái khoản sale được tạo ra, cái khoản thu nhập 65% của tất cả những thu nhập sale được tạo ra thì sẽ quay lại cái hệ thống liên kết này. And right here, that's the best and easiest and fastest way for you to get started at Gym Street through purchasing one of our super bundles. Có một cái sản phẩm khác mà chúng tôi cung cấp, đó là gọi là super bundle, là cái gói siêu thú vị, siêu tuyệt vời đó. Thì đó là một trong những cái cách nhanh nhất để các bạn có thể tham gia vào cái hệ thống này. Now, from an investor perspective, the super bundles make sense because you get a higher value for a better price. Từ cách nhìn của một nhà đầu tư thì cái gói super bundle này rất là tuyệt vời, bởi vì là sau nào bạn có thể có được giá trị một cái giá trị rất là cao. And if you purchase your super bundles within the first 6 days after you registered as a new member, you can even get it at an even better price, which is right here, the NFT turbo price. Thậm chí sau này nếu các bạn mua cái gói này trong 6 ngày đầu tiên các bạn trở thành thành viên á, thì cái giá trị nó còn cao hơn nữa. Hồi nãy mình có nói là sao giá trị nó cao hơn mà giá nó còn rẻ hơn nữa, thì cái giá sẽ còn ở đây nó còn rẻ hơn nữa, với cái ưu đãi đó là NFT Turbo á, chế độ siêu nhanh NFT á. And on top of that, by purchasing a super bundle within 6 days, not only do you get, the extra special offer price, but you also unlock the respective rank in our affiliate system without having to meet any further qualification requirements. Và trên đó nữa, trên hết là sau nào khi bạn mua cái gói super bundle này á, trong vòng 6 ngày sau khi bạn trở thành thành viên á, bạn không chỉ là nhận được cái giá ưu đãi bạn, mà còn có thể là mở khóa cái cấp độ tiếp theo mà không cần phải đáp ứng bất kỳ một yêu cầu gì. And I also have some exciting news for you. Since it's the final day of May, you're among the first to learn about a new product announcement that's going to be launched here tomorrow on the 1st of June. Một cái tin tức rất là thú vị cho các bạn, cũng bởi vì là các bạn hôm nay là ngày cuối cùng á, các bạn có thể tham gia webinar vào ngày cuối cùng tháng 5, là những cái người các bạn sẽ là những người đầu tiên trải nghiệm biết về cái sản phẩm mới nhất, là cái sản phẩm sẽ được đưa ra thị trường vào ngày mai, ngày 1 tháng 6. Now we have recently established a new business partnership, and with it, for 1 month, our virtual miners are going to allow you to earn 2 tokens instead of just 1. Và gần đây sau này chúng tôi đã có ký một cái kết hợp đối tác mới với một cái đối tác mới, và cái kết quả đưa ra đó chính là trong 1 tháng tiếp theo á, thì cái người thợ đào á sẽ cho phép các bạn là kiếm được 2 cái đồng token thay vì 1 đồng token như trước đây. Now, when I said 1 month, what I actually meant is that any miner that you purchase within the month of June is going to produce 2 token rewards for the next 6 months until the end of the year.
Ý mình là gì khi mình nói là trong vòng một tháng thì ý rồi chính xác là sẽ là bất kỳ một cái thằng miner, cái thằng thợ đào nào mà các bạn mua á trong cái tháng 6 này á, từ đây cho đến tháng 6 á, thì nó sẽ tạo ra hai cái đồng token cho tới 6 tháng tiếp theo, tức là tới cuối năm này. So the only thing that you need to know here today is from tomorrow, when we launch these dual miners, as we call them, you will earn 2 tokens. The only thing that you need to do is purchase a miner within the month of June. That's it. Any miner purchased in June will automatically be one of these dual miners, and you earn 2 token rewards. Tất cả những gì các cần biết đó là kể từ ngày mai á, khi các bạn bắt đầu mua bất kỳ một thằng miner nào, thằng thợ đào nào á, nó sẽ trở thành là thằng dual miner, hay là gọi là thợ đào kép á, tức là nó sẽ sản xuất ra cho các bạn, tạo ra hai cái đồng token từ giờ cho trong tháng 6 nha. And all the details about this are going to be released in our community posts and within the coming weeks in our special webinars that we're also going to offer here. Và tất cả những chi tiết về cái này á, chúng tôi sẽ cung cấp cho các bạn cho những cái post, những bài viết trong cộng đồng, cũng như là trong các buổi seminar tiếp theo trong 2 tuần tiếp theo. And then just to mention that we also have our own crypto card available, the Cash FT card, that you can also purchase through Gym Street for your own use, to be able to spend your cryptocurrencies via this card. Và một điều chúng tôi cũng nhắc các bạn ở đây thôi, thì đây là chúng tôi cũng có cái sản phẩm, đó là sản phẩm là NFT, thẻ NFT độc quyền đó, để của Gym Street, để các bạn có thể sử dụng cái đồng tiền ảo của mình. Plus, it's yet another example to add a use case for the Gymnet token, because you need some Gymnet tokens in order to purchase one of these Cash FT cards. Và đây chính là một trong những cái ví dụ khác cho cái việc là cái cách sử dụng của cái đồng token này. And finally, I just want to remind you of our link tree, where you find all our social media channels combined in one place, and you're happily invited to follow us across all of them. Và cuối cùng là mình sẽ muốn nhắc các bạn cái cây đường link này, nó sẽ có kết hợp tất cả những cái kênh mạng xã hội trong cùng một chỗ, để các bạn có thể dễ dàng theo dõi. So I'm going to share this here in the Zoom chat as well. And of course, wait a second, let's do it like this. I'll open it here too. It's Linktree Gymnet. So when you come here, you find our YouTube channel. We are on Twitter, Instagram, Facebook, or Meta. Ok, thì các bạn có đường link này mình sẽ gửi cho các bạn nha. Thì chỉ cần vào cái đường link này, các bạn thấy tất cả thấy cái cây mạng xã hội đây nè, có tất cả những cái đường link, bạn click vào sẽ vào được tất cả những cái mạng xã hội các bạn cần biết về Gym Street. And probably most important for you, our Vietnam Telegram group, where you get all the relevant information round about Gym Street in your local language. Cái điều quan trọng nhất các bạn thì có lẽ đây chính là cái đường link nè, về cái cộng đồng Gym Street Telegram ở Việt Nam đây. Click vào các bạn sẽ biết được tất cả những thông tin về Gym Street bằng tiếng Việt. Those of you who are sending me your email addresses, please. Các bạn ai đang send email cho Timur, không phải cho Timur đâu nha, gửi cho trợ lý của ổng á, Santo Panto á. Yes, please select Santo Panto as the message recipient and send him your mail address. Các bạn gửi cho ổng nha, gửi cho Santo Panto á, chứ không phải gửi cho Timur đâu. All right, 3 of you, I got you here. Copy, paste. Hopefully that's going to work still. All right, so we are done with the official part now at this point. Thank you so much for your attention, and sorry for that it took a little bit longer. I really hope you gained value out of it, and I got you interested in Gym Street, the first financial district in the Metaverse. Ok, và chúng ta đã xong với phần chính của bữa hôm nay rồi. Xin lỗi các bạn là nó hơi dài một xíu. Hy vọng là cho các bạn có một cái cách nhìn, một cái view cơ bản nhất về Gym Street, và hy vọng đã làm cho các bạn cảm thấy hứng thú với cái sản phẩm này. Cái sản phẩm đó chính là cái nền tảng tài chính trên Metaverse đầu tiên.